développées, donc ce ne sont que des noyaux. Il n'y a presque pas de cytoplasme. Il y a des rapports nucléocytoplasmiques très élevés. La tumeur ne se développe que pour proliférer. Elle ne fait rien d'autre. Đây là một cái u mà phát triển rất nhanh, tốc độ phát triển rất nhanh, tức là nó tốc độ cũng được hoặc là thời gian nhân đôi của u cũng được rất nhanh, và trên tiêu bản chúng ta chỉ thấy nhân không thôi, ở tương gần như không thấy. Đấy, và cái này rất đặc tính rất cao, rất nhanh, lớn nhiều. Alors, on dit que ce sont des carcinomes petites cellules. Les cellules ne sont pas si petites que ça. C'est en fait des cytoplasmes qui sont petits, mais les noyaux sont un peu gros. Lý do vừa rồi người ta nói đây là cái u tiết tế bào chồng rất đặc tính và chỉ nhìn thấy nhân không thôi. En général, la chromatine est fine, sans nucléole. Comme ce sont des tumeurs qui se développent très très vite, il y a beaucoup de mitose. Et comme ce sont des tumeurs qui se développent très vite, il y a souvent beaucoup de nécrose aussi. Alors parfois c'est des nappes de nécrose, ou parfois c'est comme ici des nécroses sous forme de cellules isolées. Cái hoại tử u có hai cái, một là có thể hoại tử ở dưới dạng các cái đám lớn, hai là hoại tử theo cái dạng tế bào đơn lẻ. Alors maintenant, on a vu la morphologie, maintenant on va voir l'immunohistochimie. Comment prouver la nature endocrine d'une tumeur, Ben là, on a éventuellement l'amylose, etc. Donc le plus souvent, quand même, il faut faire de l'immunohistochimie. Cái đầu tiên đấy, tức là nói về cái nhuộm bột, Gustavo, ok, nhuộm bột thì được rồi. Và thứ hai là phát hiện nó bằng cách là mình hormone dịch. Donc il y a plusieurs anticorps qu'on peut utiliser. On peut utiliser la chromogramine A, qui est un produit qui est stocké dans les grains de sécrétion, qui est l'endroit où sont stockées et maturées les hormones. Đầu tiên đấy, cái kháng thể đầu tiên mà nói đến đấy là chromogramine A. Cái này là nó dương tính cho các cái hạt chi tiết ở trong bào tương của tế bào, hạt chi tiết, và đồng thời nó cũng phản ánh được cái sự là đột biến của cái gen H. Alors cette chromogramine A, elle est très spécifique. Elle est libérée dans le cytoplasme, dans la circulation, en même temps que les hormones. Donc c'est un très bon marqueur sérique pour suivre l'évolution des tumeurs. Cái này thứ nhất là nó rất là đặc hiệu, cái này chúng ta biết hết rồi. Đấy, thứ nhất đặc hiệu là trong các cái bào tương giải rác trong tế bào, bởi vì nó là những cái phần chi tiết, và thậm chí nó cũng làm được một cái việc nữa, tức là nó là dương tính đối với lại cái hormone ở trong máu. Khi hormone trong máu làm được, tất cả con câu hỏi của trong máu để theo dõi cái u này, ví dụ là hết nó hỏi thì hormone nó giảm đi thì nó đã phát hiện ra được. On peut doser la chromogramine dans le sang. Như vậy là định lượng cái này là người ta dùng chromogramine trong cái để làm cái xét nghiệm máu, thì nó xuất hiện ví dụ nó rất ít hoặc là mất rồi, không còn nữa thì chứng tỏ cái u đã bị tiêu diệt, ví dụ như là hoặc là không có tái phát nữa. Donc pour voir si la tumeur évolue, en fait on peut faire des dosages de chromogramine, et si la chromogramine monte, ça veut dire que la tumeur se développe ou donne des métastases. Si la chromogramine reste stable, ça veut dire que la tumeur ne pousse pas. Có ba cái kết quả như sau. Một là cái chromogramine trong máu cứ tăng vụt vụt như vậy, chứng tỏ u phát triển rất nhanh, hơn tăng. Thứ hai, nếu mà nó không thay đổi, có nghĩa là cái u nó bình yên ở một chỗ hoặc là nó cứ hiện trạng hoặc là nó mất đi, thì là nó không còn cái u nó chết, hoặc người ta đã diệt rồi, hoặc nó không còn nữa. Như vậy là đơn giản hơn là làm chúng ta nhiều. Donc la chromo, c'est très spécifique parce que c'est lié aux hormones, mais par contre, ça disparaît quand les tumeurs sont peu différenciées. Tuy nhiên, cái này thì rất là đặc hiệu cho cái u thần kinh nội tiết, nhưng mà nó lại đối với cái u mà kém chuyển hóa thì nó lại không dương tính. Cho nên là chúng ta lưu ý. Un petit commentaire. Le plus souvent, la chromogramine est de type A, et c'est l'anticorps qu'on utilise le plus souvent. Mais il y a dans certains
organes où la chromogranine n'est pas de type A, mais de type B. Et ça, c'est dans le rectum et dans la médulo-surrénale. Ça veut dire que si on fait une chromogranine A dans certaines tumeurs du rectum, même si c'est bien différencié, la chromogranine A sera négative. Et pourtant, c'est une tumeur endocrine. Trong khi đó thì lại chromogranine B thì lại trong các cái vật lý tiết của trực tràng và cái tự thận thì lại là có giá trị. Après, il y a ce qu'on appelle les vésicules dans le cytoplasme. On ne sait pas trop à quoi ça sert ces vésicules, mais dans ces vésicules, il y a de la synaptophysine. Alors, l'intérêt de la synaptophysine, c'est que c'est très sensible. Ça va même rester exprimé quand les tumeurs sont peu différenciées, souvent, mais c'est moins spécifique. C'est-à-dire qu'on le trouve aussi dans les vésicules présynaptiques que dans les neurones. Cái thể thứ hai là cái synaptophysine. Cái này là để tương tính với những các cái hạt nhỏ trong bào xương. Với vai trò thế nào thì người ta cũng chưa được biết rõ lắm. Cái này thì khá là đặc hiệu, đặc biệt là trong cái phần mà đối với lại cái ưu tiên đầu tiên mà kém biệt hóa, nhưng mà nó lại không đặc hiệu, nhưng mà nó khá nhạy nhưng đặc hiệu bởi vì nó tương tính với những các cái hạt mà nó gọi là trước cái synapse của thần kinh ấy, của trên mặt bề mặt tế bào ấy. Thế cho nên không đặc hiệu nhưng mà nó lại có giá trị đối với lại cái u mà kém biệt hóa. Après, il y a des marqueurs membranaires. NCAM 56, c'est celui qui est le plus utilisé. À mon avis, on peut les oublier. Kháng thể thứ ba là kháng thể dương tính màng. Dương tính màng thì gồm có 3 kháng thể NCAM, CD56 và CD57. Dương tính màng đối với tế bào. On peut les oublier parce qu'ils ne sont pas du tout spécifiques. Và cái 3 kháng thể này thì bên Pháp họ cũng dùng không nhiều và nó không đặc hiệu lắm, cho nên người ta giới thiệu thôi, chứ còn không có giá trị lắm. Même chose pour la NSE, neurone spécifique et nodal. Một cái kháng thể nữa là cái kháng thể mà đối với này là NSE ấy, thì cũng là được sử dụng ở trong cái On peut l'oublier aussi. Certains même l'appellent non spécifique et nodal. Như vậy là chơi chữ là cái này là cái này neurone specific enolal, nhưng tính bây giờ thì nông, tức là khi không có giá trị lắm thì nông specific enolal. Như vậy là người ta lại có chữ nên người ta chơi chữ đảo lại là chẳng có giá trị gì cả và bây giờ đảo nữa. Donc en fait, l'immuno pour une tumeur endocrine, c'est la chromogranine qui est très spécifique et la synaptophysine qui est très sensible. Ça, on oublie. Et il y a deux pièges. Như vậy để thấy là ở đây có 3 phần. Một, chromogranine có giá trị. Thứ hai là synaptophysine có giá trị. Các cái còn lại thì được nêu ra thôi, nhưng mà bây giờ hầu như là dùng không có giá trị lắm. Chúng ta vứt tiền đi. Alors, les deux pièges, c'est quoi? C'est que parfois, on a 0 marqueur endocrine positif, alors que c'est typiquement une tumeur endocrine. Donc, ça peut être le cas, on l'a vu tout à l'heure, des tumeurs du rectum, qui n'expriment pas la chromogranine A, mais en général, la synapto est positive. Par contre, ça peut se voir dans les carcinomes à petites cellules. On peut faire le diagnostic de carcinome à petites cellules sans marqueur neuroendocrine, juste sur la morphologie. Cũng có lưu ý là đôi khi các cái kháng thể này nó âm tính, bởi vì sao? Bởi vì thứ nhất ấy, là nó đối với lại tế bào nhỏ nó không dương tính, chromogranine không dương tính. Thứ hai là đối với lại cái phần của cái điều tiết của trực tràng cũng âm tính. Và một lưu ý nữa là các bạn đối với lại carcinoma tuần kinh nội tiết tế bào nhỏ thì có một miễn dịch không có giá trị lắm, hầu hết người ta chẩn đoán trên HE không có giá trị đối với lại có một miễn dịch, bởi vì nó chromogranine âm tính mất rồi thì mình chả biết là gì cả, đúng không? Và nó synaptophysine thì nó rất là nhạy nhưng mà độ đặc hiệu nó lại không cao, cho nên là hầu hết carcinoma tuần kinh nội tiết tế bào nhỏ chẩn đoán trên HE có một miễn dịch không có giá trị. Certains font de la microscopie électronique. Nous n'en faisons pas, parce que ça ne sert à rien. Đưa ra đấy là cái hiển vi điện tử để chẩn đoán, nhưng mà rắc rối. Các bạn biết cái hiển vi điện tử là làm một quy trình rất phức tạp. Nó phóng lên cái nhân nó to cái bát này,
nhưng mà cuối cùng chả để làm gì cả. Đối với trường hợp này không có giá trị lắm. Un autre petit piège, là, on appelle les tumeurs rectales. Alors, elles sont certains types de chromogramines négatifs, mais j'ai oublié de vous dire qu'aussi, elles sont PSA, prostatique spécifique antigène, positives. Ça veut dire que sur une biopsie du rectum, quand on a une tumeur un peu bizarre qui paraît venir de la profondeur, on peut faire une chromogramine A qui est négative. On dit, oh, le rectum, prostate, c'est pas loin, on fait les marqueurs prostatiques et c'est positif. Et on dit une infiltration par un cancer de la prostate. J'ai déjà fait cette erreur. Alors il y a les cliniciens qui m'ont appelé, ils m'ont dit oh, on est très embêtés. On a fait, j'ai honte, 2 séries de biopsies prostatiques chez ce patient. On a fait des dosages des marqueurs prostatiques dans le sang. On ne trouve rien. Comment tu peux nous expliquer les choses? Je leur ai expliqué en leur disant, ben, je me suis trompée. Một cái lưu ý là đối với ung thư kinh nội tiết ở vùng trực tràng hai típ. Típ 1 tức là globulina dương tính thì là cái cần phải định lượng cái kháng thể ở trong máu, cái hormone trong máu, đấy là thứ nhất. Thứ hai là cái típ 2 là globulina âm tính thì PSA là dương tính. Và bà đã bị nhầm, tức là bà chẩn đoán là một cái di căn của tuyến tiền liệt ra trực tràng. Sau đó mà lâm sàng nó không chịu, nó làm lại rồi thì định lượng lại cái hormone trong máu thì thế không có gì cả, thì bà phải là nhận là sai và sửa sai bằng cách là đây cái này nó nguyên ủy của nó là của tuyến trực tràng, bởi vì có cái này dương tính, chúng ta cứ rất nhầm globulina âm tính, cái này dương tính, trong khi đấy thì chúng ta globulin cái này là dương tính, vì thế mà rất dễ nhầm chẩn đoán là một cái di căn của tuyến tiền liệt ra trực tràng. On a fait le diagnostic. Tức là có trường hợp lâm sàng mà gặp u một trực tràng sau đó đi nhầm hormone âm tính, dương tính, ba nghĩ là của nguyên tắc của việc tuần sau gì cần sao nhưng mà bây giờ thì là không có gì, hay là bà lại làm tiếp hai thuốc sau nữa. C'est un marquage paradoxal. On n'a pas d'explication. Il n'y a pas de sécrétion de marqueurs prostatiques par la tumeur, mais c'est une immunoréactivité croisée avec le sérotonin. C'est un paradoxe, un immunomarquage paradoxal dans certaines tissus avec certains anticorps. Nói là thế này, cái u này nó bình thường đấy, nó không tiết ra cái kháng nguyên đặc hiệu của cái tuyến tiền liệt vì nó không dương tính. Nhưng mà như chúng ta đã biết là cái PSA này không phải dương tính riêng đặc hiệu của tuyến tiền liệt, nó dương tính chéo một số trường hợp không có dương tính không phải tuyến tiền liệt nhưng vẫn dương tính như thường. Đấy nó gọi là cái phổ của nó rộng, tức là như thế cho nó dễ hiểu, tức là nó dương tính với tuyến tiền liệt dương tính thì ok, nhưng có một số trường hợp khác nó cũng dương tính. Qui fait régulièrement de l'immunohistochimie? Ở đây mình làm thường xuyên đấy chứ hả? Okay. Qui en fait? Voilà, beaucoup, hein. Tout le monde fait de l'immunohistochimie. Alors vous savez que, en fait, les marqueurs, quand les marchands commencent à nous les vendre, ils nous disent j'ai un super marqueur qui marche super bien, qui est facile à faire fonctionner et qui est très spécifique. Et l'expérience montre que plus les marqueurs sont récents, plus ils sont spécifiques. C'est-à-dire que plus on les utilise, plus on va réussir à trouver ce type d'immunoréactivité croisée paradoxale, en fait. Ý mà nói thế này, ở đây chúng ta làm một môn dịch rồi, tức là về độ đặc hiệu, độ nhạy rất nhạy, nhưng mà độ đặc hiệu cũng có nhiều kháng thể độ đặc hiệu rất tốt, nhưng mà có một cái phần nhỏ nó vẫn không đặc hiệu hoàn toàn đối với đấy, mà nó lại dương tính với các cái cơ quan khác vẫn có, chứ không phải không. Ví dụ TPM1 mình làm, tự nhiên là phổi, nhưng rất nhiều các bạn ý sẽ rất nhiều các u khác vẫn dùng TPM1 như thường, dương tính như thường, thì nó có một phần nhỏ nó không đặc hiệu, dương tính với các cái tế bào khác. Cho nên đây là một trong những không phải là ngoại lệ. Cho nên mình có thể nêu ra ở đây để chúng ta lưu ý là về hình thái học của ung thư phổi
Genome tuyến điều tiết không giống đối với lại các genome của tuyến tiền liệt. Về hình thái học chúng ta phải nghĩ đến nó cái nào, và nghĩ đến nó thì chúng ta sẽ giải thích. Alors maintenant, est-ce que en immuno, il faut rechercher le profil hormonal d'une tumeur? Alors là, je vous ai mis une tumeur du pancréas. Ça, c'est le pancréas normal avec un îlot de Langerhans qui prend l'insuline et la tumeur est négative. Ça, c'est un anticorps à gastrine qui est négatif. Et là, cette tumeur, en fait, elle exprimait le glucagon. Vấn đề thứ hai của cái chẩn đoán thông qua cái hormone miễn dịch thì chúng ta phải biết từng cơ quan bộ phận nó có những tiết ra hormone gì và chúng ta làm. Ví dụ tụy, đây là cái UTHE, insulin âm tính, rồi là gastrin âm tính và đến glucagon dương tính. Như vậy thì là chúng ta biết được về mô học nó học rồi là đến có dòng tế bào gì chế cái gì, đúng không? Chúng ta biết chứ. Chứ chúng ta không thể đưa một cái kháng thể của tuyến tiền liệt mà lại chống vào của cái tụy cả thì là nó vô duyên. Thế như vậy là cũng trong đó thì chúng ta biết là chúng ta làm cái này là để phân biệt. Donc ça permet de mieux caractériser la tumeur, ça ne sert pas à grand chose. Prédire l'évolution, peut-être, parce qu'il y a certaines, on sait que certaines tumeurs, en fonction des hormones, sont un petit peu plus ou un petit peu moins agressives, mais les cliniciens ne s'en servent pas pour décider des traitements. Donc, je ne pense pas. Par contre, ça peut peut-être aider à trouver un carcinome primitif si on est face à des métastases. Par exemple, si on a une tumeur qui sécrète de l'insuline, du glucagon, PAX8, ISLET1, ou même les récepteurs à la progestérone, c'est un petit piège, ça aussi, c'est sûrement une tumeur endocrine du pancréas. Si c'est sérotonine et CDX de plus, ça sera une tumeur du grêle, vraisemblablement, éventuellement l'appendice. TT-fin, ça sera sûrement du poumon ou de la thyroïde. Et ça, c'est dans le cadre des tumeurs bien différenciées. Đối với cái u mà biệt hóa đấy, u biệt hóa đấy, ngoài cái chuyện là mình tìm được bản chất của cái u là phát triển dòng tế bào nào, ví dụ cái glucagon này, u với bé tí để 1 cm là cho chúng ta rồi, cái thứ nhất. Thứ hai ấy, cái tác dụng của hormone miễn dịch cái này chúng ta biết quá rồi. Thứ hai là tìm nguồn gốc của u nguyên phát, đúng không? Đấy, ví dụ từ u nguyên phát bây giờ có một cái gan hạch chẳng hạn, chúng ta phải làm để đi tìm ví dụ insulin, glucagon, thuốc tám vân vân, cái này là như vậy. Tất cả những cái kháng thể này khi làm dương tính thì nó thuộc về tụy, nguồn gốc của nó từ tụy xuất phát ra. Serotonin, CDX2 chẳng hạn thì nó là từ đây, và TDM1 dương tính thì nó là nguồn gốc từ phổi và tuyến giáp. Ví dụ ở đây đấy, TDM1 dương tính với phổi, tuyến giáp dương tính mà. Đấy, như vậy là chúng ta sẽ tìm được nguồn gốc của nó là từ phổi. Như thế để nó thấy là ngoài phát hiện bản chất nguồn gốc của tế bào thành u đó, chúng ta còn tìm được thông qua cái di căn nó tìm được nguồn gốc của u. Alors là, récepteur à la progestérone, ça permet de répondre à votre question. Là aussi, c'est un anticorps qui a une immunoréactivité croisée, paradoxale, avec les îlots de Langerhans normaux, et on ne sait pas pourquoi, mais il y a une immunoréactivité croisée entre îlots de Langerhans et donc les tumeurs endocrines du pancréas et les récepteurs à la progestérone. C'est bizarre, mais je n'ai pas d'explication. Đây cũng là một cái minh chứng cho cái chuyện là nó dương tính chéo, nó không phải của nó bản chất, nó dương tính chéo. Voilà. Le TDF1, pour le poumon thyroïde. Comment on peut pourcentage pour distinguer l'origine du poumon ou l'origine de thyroïde? Les pourcentages sur une histoire, sur une seule présentation, c'est pas positif, c'est modérément utile. Ce qu'il faut savoir, c'est que les tumeurs endocrines du poumon sont assez fréquentes. Les carcinomes médulaires de la thyroïde, c'est pas très fréquent. Voilà. C'est plus fréquemment du poumon. Après, il y a d'autres outils pour faire le diagnostic. Si c'est une tumeur de la thyroïde, ça va sécréter la calcitonine. Donc on va pouvoir faire un anticorps anti-calcitonine. Après,
Đối với lại cái bạn đang hỏi là thế này, cái TTF1 này nó dương tính với phổi với lại tuyến giáp, làm thế nào để phân biệt hai cái đó với nhau, đúng không ạ? Đó là phân biệt hai cái đấy với nhau. Tỷ lệ phần trăm thì đầu tiên chắc các bạn cũng phải xem trên tiêu bản HE cái này. Thứ hai ấy, là của phổi này, và tuyến khi nó là của tuyến giáp ấy thì nó thường hay của tiền tủy. Tiền tủy thì mình định lượng cái calcitonin thì ra ngay tức. Và thứ ba nữa là cái tiền sử nếu có. Ví dụ bây giờ đưa chúng ta một mảnh bất kỳ chẳng biết cái gì cả thì trên HE cũng đã gợi ý cho chúng ta cái gì đó rồi. Tuyến giáp là nó cái calcitonin là định lượng calcitonin máu và xem cái tiêu bản HE có định đối tượng. Và tất nhiên bây giờ cái hồn mẫu hai cái này không, mà lại chỉ độ khoảng một con tí độ 2 mm chắc là như vậy tất nhiên không phải có một dịch là thần thánh là cái gì cũng chuẩn đoán được cả, phải có cái khác đi kèm nữa. Cũng có trường hợp thì chuẩn đoán được, nhưng mà cái trường hợp này là phải Alors, ça, là, ça marche pour les tumeurs bien différenciées, parce que dans les tumeurs peu différenciées, le TTF1, dans les carcinomes neuroendocrines peu différenciés, le TTF1 est presque toujours exprimé, même si c'est une tumeur neuroendocrine du pancréas, du côlon. Ça, c'est pour les bien différenciés. Vậy tức là đối với lại thần kinh nội tiết mà không việt hóa, kém việt hóa thì cái TTF1 này nó lại rất mạnh, trong khi đó là covaginla thì như thế để chúng ta thấy là đấy nó chéo nhau như thế, nó theo như thế chứ. Tout ça pour dire que chercher les hormones dans une tumeur, ça sert à rien. C'est les cliniciens qui font leur bilan clinique et ils ont pas, en général, ils n'ont pas besoin de nous. Nhìn chung thì trong một vài trường hợp thôi, còn lại một vài trường hợp ví dụ như là cái insulin chứ còn bình thường thì lại chất lượng gián tiếp qua đường, đúng không? Chứ còn lại là chúng ta chẩn đoán cái này còn trên hormone miễn dịch hoặc là trên tiêu bản bình thường, còn cái định lượng hormone ấy thì nhiều khi không cần thiết, bởi vì là nó phức tạp, nó không cần chúng ta được đoán được. Les cliniciens ont besoin de savoir que c'est une tumeur endocrine, qu'elle est bien différenciée, mais ça, le bien différencié, le savent sur la clinique, parce que c'est des patients qui vont bien. Quand c'est une peu différenciée, les patients sont tout de suite très mal et en phase terminale. Một cái lý nữa tức là nếu đã tu từ cái nội tiết mà rất việt hóa thì cũng không hài lòng, có thể tôi nói được nếu mà không có vấn đề gì mà chỉ có nước sạch, nhưng nếu đã là tế bào nhỏ phải lấy ra bằng được, phải bóc nó ra bởi vì cái độ tính nó lớn, chúng ta rất nhanh. Je voulais rajouter une chose, tumeur bien différenciée. Et puis après, si le patient est métastatique d'une tumeur neuroendocrine bien différenciée, quel que soit le primitif, le traitement c'est le même. Donc ça ne sert à rien de chercher. Một cái nữa tức là khi nữa là nếu mà u thì được tiết rất việt hóa mà cái thuật ngữ gọi là di căn, cũng có thể là chưa chắc nó phải di căn mà nó là cái nguyên phát nó ngay từ đấy rồi, cho nên là chúng ta phải cẩn thận. Alors juste là, le tableau, c'est pas, je vous donnerai les diapos, donc vous l'aurez. Donc dans l'estomac, il y a certaines hormones qui sont sécrétées, dans le duodénum, somatostatine le plus souvent, ou la gastrine. Dans le grêle, c'est plutôt la sérotonine, etc. D'accord? Đây là cái bảng mà cho chúng ta thấy là cái các cái kháng thể, cái này các bạn sẽ để lại đây và chúng ta lấy được rồi, các kháng thể đối với từng u từng bộ phận, từng các cái kháng thể